Cô chào các em đang theo dõi môn học âm nhạc lớp 3 của trường tiểu học Trần Hưng Đạo, quận 1. Tiếp nối bài học tuần trước, ở tuần này, cô mời các em hãy hát ôn lại bài hát Quốc ca Việt Nam, nhạc và lời của nhạc sĩ Văn Cao với lời hay nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Các em có biết không, người sáng tác ra bài hát Quốc ca Việt Nam đó chính là nhạc sĩ Văn Cao. Nhạc sĩ Văn Cao, tên thật là Nguyễn Văn Cao. Ông sinh ngày 15 tháng 11 năm 1923 tại Hải Phòng. Ông là một trong những tên tuổi lớn của nền âm nhạc Việt Nam. Cuối năm 1944, nhạc sĩ Văn Cao sáng tác bài Tiến quân ca. Bài được in trên trang văn nghệ Báo Độc Lập tháng 11 năm 1944. Ngày 13 tháng 8 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chính thức duyệt bài Tiến quân ca làm bài quốc ca của nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa và đã được sử dụng cho đến ngày hôm nay. Trên đây là hai hình ảnh lúc còn trẻ và lúc ông đã cao tuổi của nhạc sĩ Văn Cao. Ở tiết trước, cô đã hướng dẫn cho các bạn lời một của bài hát Quốc ca Việt Nam. Các bạn đã thuộc lời một của bài hát chưa? Bây giờ cô mời các bạn cùng hát ôn lời một với cô nhé. Đoàn quân Việt Nam đi chung lòng cứu quốc, bước chân dồn vang trên đường gập ghềnh xa. Cờ in máu chiến thắng mang hồn nước, ngoài xa trên khúc cuồng hành ca, đường vinh quang say sắc quân thù thắng gian lao cùng nhau lập chiến khu, vì nhân dân chiến đấu không ngừng, tiến mau ra xa trường tiến lên cùng tiến lên, nước non Việt Nam ta vững bền. Vậy là các em đã thuộc lời một của bài hát Quốc ca Việt Nam rồi. Bây giờ cô mời các em hãy cùng hát lời hai với cô nhé. Đoàn quân Việt Nam đi sao vàng phấp phới, dắt dòng nòi quê hương qua nơi lầm than, cùng chung sức phấn đấu xây đời mới, đừng điều lên gông xích ta đập tan. Từ bao lâu ta nuốt căm hờn, quyết hy sinh đời ta tươi thắm hơn, vì nhân dân chiến đấu không ngừng, tiến mau ra xa trường tiến lên cùng tiến lên, nước non Việt Nam ta vững bền. Khi đã hát đúng lời một và lời hai của bài Quốc ca Việt Nam rồi, bây giờ cô mời các em hãy thử giọng hát của mình trên nền nhạc karaoke bài hát Quốc ca Việt Nam nhé. Quốc ca Việt Nam, nhạc và lời Văn Cao.
Vậy là các em đã học xong bài hát quốc ca Việt Nam. Sau khi học hát, cô cần nhắc các em lưu ý những nội dung sau. Bài hát quốc ca là sáng tác của nhạc sĩ Văn Cao. Quốc ca là bài hát diễn ra trong nghi lễ chào cờ. Khi hát quốc ca, các em nhớ hát to, rõ lời, mặt hướng nhìn về lá quốc kỳ, thái độ nghiêm túc thể hiện lòng tự hào là dân tộc Việt Nam. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Cô chúc các em học giỏi và hát hay hơn nhé. Cô chào tạm biệt và hẹn gặp lại các em ở tiết sau.